sao có sự đau lòng. Nhớ người từng đêm ngắm trăng bên thềm, sao giờ tàn phai cánh hoa nơi này, giờ rất mong manh quên câu ước thề. Xin chào tất cả các huynh tỷ của game Tân Thiên Long Mobile VNG. Và hôm nay Phúc đang có mặt tại phòng thu để thu âm cho ca khúc chủ đề của game Tân Thiên Long Mobile VNG. Và các bạn hãy đón chờ ca khúc mới này từ Phúc nhé. Giang sơn ta còn hận thù, cứ mãi trong u mê mong hoàn thành được đại nghiệp. Hãy một lần cùng em ta đi hết khắp thế gian. Đứng trước hai con sông ta không thể chọn một lần. Nắm lấy đôi tay em ta không giữ được lời thề. Dù áo phong sương ta xin một lần nhìn đời cười bình yên.